Hôm nay là thủy điện người ta xả cát bạn ạ. À, bây giờ bọn mình đang đi ra ngoài này để đón cá. Vừa nãy ở trên kia thì họ xả từ sớm quá nên không kịp. Giờ xuống đây bắt thôi. Ừ, đi ta zoom rồi các bạn ạ. Đi ta zoom xong tí nữa mình còn vòng xuống cả phiên lợi nữa nhỉ. Là nhiều. Ôi, anh hành cho đây. Mới nửa đi. Mày mới nửa cùng mấy. Mới ta hắn. Đi đó. Ở đâu chưa? Ta nó bán cả. Thế nó hết cổ quá. ไปเลยคุณสิไหลแล้วแค่ปัดซะว่าบ่กินน้ําซะเด้อเอาเอาไปเลยวันต่อให้ ฐานคุณมาโถ่ฐานคุณมาโถ่ ôi lấy cái đấy in tao sửa cái tao sạc này có cái gì đó anh đi bà ấy đúng chuyện bà phi ở đó bà ấy chứ lại sẽ ra hình nữa bền như hai người ba cái tôi hi mi hai tên đó phải nay văn ui phải bà tả nó tin vậy ba chứ chú là chú khẳng hả chắc tôi nhớ tôi nói tả nó luôn nữa tôi mươn mươn chứ ba nó có tài này ơi nó nói thì lại á lại á nãy kìa chẹp á mà không quay đi vào rô rồi ầu oh.
Ố này à? Cá rô. Mình chẳng thấy con cá gì hết. Máu hoa thôi. Tìm mất chính nữa. Này bà phiên nó nói với em kia tập bà xíu nó hiền. Nó này kia đây. Mưa bức khe sao em à? Thiếu thì bay chỗ đà. Cái đấy bay đâu à? Quay à, mà không có mà đi phá ui cá đấy đi rồi hai thân mến cô tôi đi ôi trời ôi trời ông xí nó mương hợp với bật tụt chát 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 rồi toàn con to chứ mà cam mình không thấy đâu nhỉ lần này các bạn tí về bắt nó đổ ra xem. Chấm máu hòa hết bà mới hình bà ba đấy ơi quyết ra ơi rồi xúc xuống này sâu thế đấy à. Được nhiều không quyết đây? Rồi nhiều thế. Tao được hai con. Ê Tuấn Như à. Ờ đây con đây. Mưa mưa anh tuổi mưa. Ai mãi mưa anh tuổi anh. Đi về quyết đây. Lơ cá nó in. Ôi.
Ừ. Mày à? Bị thảo này à? Đến chỗ này hả? Anh ấy, à bình thế này, tao nãy ý nè. À bình đi. Đi nè, chỗ nào muốn đi nè, chỗ nào làm nè, cũng phải tao nãy này. Ừ, đang chỉ thôi là. Đúng là nó bị cắt tán không? Nam bị hình. Ôi rồi đi về các bạn ạ. Cá không được. Chẳng được con nào. Được vài con bằng ngón tay út này. Có người thì được, có người không được. Vậy. Nhiều quá cu. Nhiều phết nhỉ. Chắc chìa khóa ở trong này đúng không? Nói mình không được cá. Đi về.